tài ngờ, được cái bao stream mở, thấy cái ghi 2 tờ, từ nhiều gì vãi nhờ, các sinh phi fire, xuyên ra cái ghi 2 tờ, chỉ có cái tay cỡ, cái tay ghi 2 tờ, ta sẽ ghi 2 ở, nhưng mơ đại chiến. Chúng mày vẫn cười, nhào được người ta chỉ nhà đạt ra động lực để tao vượt qua hết. Có chuyện thế này chúng mày không giờ người sao nhóc cơ, thực ra chỉ kể có chuyện của AS. Chúng ta năm sao nỗ lực, chúng mày gato, bộc lộ tính thú lên. Vị trí số 1 tao vẫn còn gần chỉ thằng Jumbo hay là lại tính thú quen. Trận đấu tiếp theo sẽ gặp một đối thủ lớn, phải nói thực sự là rất nặng ký. Nếu là người khác thì sẽ nói như thế, nhưng với tao thì gặp cao bạc như quà tặng. Ý là một người cũ của ASK, gặp thành viên cũ lại càng hay. Dù vậy hai phép thần thông biến hóa, tao cũng nắm trong lòng bàn tay. Nếu ta nói SS về trình độ style cũng ngon phần nào, ta sẽ đi chửi rằng bố cái thằng cao bạc TV Liar phát ngôn thật vào gặp trên sàn đấu thì đàn này nơi đo hàm hè như fighter và cũng không cần chào. Nói chung tầm này nếu mà ngoài cô ngân ra thì có bạn tao cũng chẳng cờ bố con thằng nào. Hello, chào mừng các streamer đến với trải nghiệm thì con gái thì top 2 với điện thoại giao bạn, còn chúng tôi thì các ông đã là cái phái thì cảnh đám người đọc đội tụ hãy cẩn thận đi vì những điều của ông tôi nắm chắc các loại tàu thuyền trên biển cầu bờ nhanh đi vì hãy đang gặp tôi thì trở thành hải đắc. Cái việc của bác của nhân vật có cho bạn là đụng dấu với tàu răng chim mà thôi, nhưng ta bé càng ngày chẳng quan trọng vì sở trường của hai đăng chính là đăng chim và ngăn chim và ngăn nghiêm vừa ăn chim và căng chim gặp căng chim mình ngăn chim mình ăn chim căng chim lại ngăn chim và chim và căng chim lại đang được ăn chim. Các mày cứ so sánh với kỹ năng những kiến thức thì chắc chắn với cả đi tàu nhất. Streamer đại chiến thì phải so nhau về phản tàu rất tự tin cộng đồng phản tàu chết. Chắc qua nhà chiếc mày coi này châu cưng, mày có cái nữa thì chúng nó cũng đâu không? Gặp khi đi tàu mà là cũng hiện hình hết nhưng giao bạn hiện hình là cũng chó cái không lưng. Thằng đi chim thì thằng tao thì óc xương, solo với tao thì kế tục là khóc xương. Vẫn ai cả ba tao thích chúng mày đập nóc xương, đừng có nhà nào tao cách nhà tao lóc xương. Chúng mày cứ thích chơi các phim bao thủ hả? Chẳng đủ cho tao thích mang lại đến ơi. Lúc chúng mày đối nhau đây lòng được xã rằng tao trong kiến thức chia sẻ hết cho mọi người. Nhìn bọn trẻ châu sĩ nhau đã thấy đẳng cấp các game cử ta. Câu nói gừng càng già càng cay với Alan được dùng để miêu tả cô mà cô nó chỉ quá đúng ta và rất đồng mình. Cô nói chứ phải là chúng tôi rất đồng tình. Đang nói trên mạng chứ ngoài đời vì đoàn kết gặp nhau ngoài phố đỡ phải đối chân sức để lâu mình. Phải đồng kết cộng đồng minh. Tránh ra cả lúc khách từ thấy tao đi qua chúng mày không được làm nên tao đi ra bạn của tao mùa đây còn không lại tao không biết cầu cho cả tao đã đi ra Mình chỉ mới cắt được tí tóc để là họ đi qua được tên mà nó muốn hết để cắt đi ra tao còn ai cái mà này ai đi nói đất hết chúng mày kể phải đâu cái đi hết. Thì ra anh có chưa biết tao đang gặp chúng được có bao nhiêu người tao sẽ nếu cho tài nước tới sao thì có lẽ là chắc tao người tao Dino la thật ẩn phát hiện như một đúng mộng ở trên đường. Anh trăm năm năm mà gặp em mất cẩn thận em lại giúp anh lên giường. Em có cái chi mà tự do với ngôi sao, trình độ của chị nhiều lúc thấy còn hơn cao. Chi vì khiến em phải như lạc ra hương thảo khiến nô na tên em sẽ có nghĩa là nô nào. Sao mà chỉ gấp rượu ta là cao, rượu chúng mày cũng chó đi cao gà sao. Chuyện có tương lai chỉ cao là lao, phải cho chúng mày quách của tao là tao. đi ra đà lích để mấy bên tâm tư nhờ nghe đồn của con này tay ăn siêu mà bán đi đây cho chúng mày bánh siêu nhờ bay bánh bánh cái là cả tay ăn siêu nhờ người đi chi không thể đợi chúng ma minh đi gạch mặt tao để mày cùng muốn hết sao. Biết chúng còn lại cho tao ngon thì vào ăn đi. Sẽ biết thế nào là người mày sẽ vừa sang cư.